chạm hai lòng bàn tay vào nhau. Đặt nhẹ vào mắt. Mở mắt, chớp chớp mắt. Mở tay ra nhìn theo tay. Vươn tay lên, hít sâu vào. Hạ xuống, thở sầm. Hít sâu. Thở sầm. Hít sâu. Đan tay lộn ngược, bàn tay đẩy căng lên. 5, 4, 3, 2, 1. Cong lưng ra sau, mắt nhìn rốn, rốn xíu bộ thở sầm. Lên, hít sâu vào, giữ thẳng cổ. Kéo tay vai ra khỏi đầu. Thở sầm, cong lưng ra sau, rút rốn xếp bụng thở sầm. Lấy sâu vào. Kéo dài người lên, kéo tay vai ra sau. 5, 4, 3, 2, 1. Thở sầm, cong lưng ra sau, rút rốn xếp bụng lại thở sầm. 5, 4, 3, 2, 1, lên hít sâu vào. Cúi xuống, buông tà ngang tay ra, cúi xuống, thở sầm. Thả lỏng cổ, cúi đầu xuống, thở sầm. 5, 4, 3, 2, một, lên hít sâu vào. Xoay phải, thở sầm. Đặt tay trái lên đầu gối phải. Tay phải bám ở sau vòng xếp của bụng lại thở sầm. Trở về, hít sâu vào. Xoay trái, thở sầm. Mở vai, xoay ra sau, thở sầm. Trở về, sâu vào. Xoay phải, thở sầm. Xoay sâu vào. Xoay trái, thở sầm. Xoay sâu vào. Xoay phải, thở sầm. Tay phải xoay ra sau, bám vô đùi bên trong. Mở vai, đẩy vai, trở về trước, mở vai phải. Xích bụng thở sầm. 5, 4, 3, 2, 1. Trở về, sâu vào. Xoay trái, thở sầm. Xoay tay trái ra sau, bám vào đùi phải. Rồi mở vai, xếp bụng thở sầm. Thả lỏng thân thể. 5, 4, 3, 2, 1. Lên hít sâu vào. Đặt tay lên vai, xoay vai. Xoay tròn vai, hít thở đều. Xoay ngược lại. Mở tay, xoay tròn tay.
chống hai tay ra sau, ra sau vòng, xoay vai ra sau, hít sâu vào, mở vai, ưỡn ngực vươn cầm lên, vươn tay lên, trương tới, xoay người qua bên trái, chống tay phải, bên ngoài chân, mở tay lên, thở sầm, dang thẳng cánh tay, mở căng vai lên, lên, hít sâu vào, xoay hai tay ra sau, đặt trên cạnh vòng, mở vai ưỡn ngực vươn cầm lên, thở ra xiết cái bụng lại, lên, hít sâu vào, trương người tới, chống tay trái qua bên phải, ép vai vào, dang thẳng cánh tay, xiết cái bụng, thở ra, ép vai, xiết bụng, thở, lên, hít sâu vào, xoay tròn tay ra sau, mở vai, ưỡn ngực vươn cầm lên, thở sầm, lên, hít sâu vào, trương người tới, xiết bụng, thở sầm, chống tay qua, xiết bụng, thở sầm, lên, hít sâu vào, xoay tay ra sau, ưỡn ngực vươn cầm, xiết mông đùi bụng, mở vai, ngã lưng giữa lưng trên, thở sầm, lên, hít sâu vào, trương tới, ngực chéo qua, thở sầm, xiết bụng lại, thở sầm, lên, hít sâu vào, xoay hai tay ra sau, thở sâm, mở vai, xiết bụng, thở sâm. 5 4 3 2 1 Lên, hít sâu vào, đang hai tay sau lưng, cúi xuống, bật tay cao lên, thở sầm, cúi người xuống, thở ra, 5 4, bật tay cao lên, chút đầu xuống, thả lỏng ra, 3 2 1, nâng người lên, hít sâu vào, vươn tay lên, mở hai chân ra, mở ngang hai chân, nghiêng người qua bên phải, thở sầm, đặt tay lên cạnh vòng, nghiêng hông, xiết cái bụng, thở sầm, lên, hít sâu vào, vươn dài người lên, nghiêng qua trái, thở sầm, kéo căng căng căng, xiết bụng, thở sầm, lên, hít sâu vào, nghiêng phải, thở sầm, nghiêng, xiết bụng, thở sầm, lên, hít sâu vào, nghiêng trái, thở sầm, lên, hít sâu vào, nghiêng phải, thở sầm, kéo căng, xiết bụng, thở sầm, 5 4, xoay mặt nhìn lên, 3 2 1, lên, hít sâu vào, nghiêng trái, thở sầm, lật vai, xoay lên, mình xoay cái vai trái, lật vai phải, nhấn vào hông trái, xiết bụng, thở, 3 2 1, lên, hít sâu vào, gập xuống chân phải, thở ra, trương dài tới, xiết bụng, thở ra, duỗi cổ, duỗi lưng, xiết bụng, thở, lên, hít sâu vào, gập về chân trái, thở sầm,
duỗi dài tới lắng nghe cảm nhận sâu căng giãn của cơ thể. Lên hít sâu vào, gập phải thở sầm, chuồn dài tới xích bụng thở sầm. Lên hít sâu vào, gập trái thở sầm. Lên hít sâu vào, gập phải thở sầm, đường tới xiết bụng thở giữa cổ giữa lưng, xiết bụng thở, đạp chân thẳng đầu gối căng lưng theo. 5, 4, 3, 2, 1 lên hít sâu vào, gập xuống trường dài người đi nào, kéo căng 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 căng, gập xiết bụng thở sạc. 5, 4, 3, 2, 1 lên hít sâu vào, gập giữa thở sầm, trường tới xiết bụng, hai tay nắm hai cổ chân, xiết sâu thở ra. 5, thả lỏng cổ trước đầu. 4, 3, 2, 1 lên hít sâu vào, vươn tay lên, vươn chân vào, nâng chân, nâng chân phải lên, xiết bụng duỗi ra thở sầm, căng gót chân đứng bàn chân lên. Hít sâu vào, hạ tay xuống, nâng chân trái và vươn tay lên, kéo căng người lên, xiết bụng thở sầm, duỗi căng người lên và căng gót chân ra, đứng bàn chân lên, đừng có ngã lưng, giữ người trên trục thẳng. Hạ xuống, hít sâu vào, thở sầm, đổi chân phải lên giữa căng rút rốn sức bụng thở. Hít sâu vào, trái thở sầm, vươn lên sức bụng thở sầm, chắc bụng dưới lại giữ dài cột sống. Hít sâu vào, phải thở ra xiết bụng, duỗi chân thở ra. 5, 4, 3, 2 trường người tới đang tay trong hoa bàn chân, duỗi chân kéo lên xiết bụng thở sầm, tập trung vào, thẳng lưng thẳng cổ, kéo lên kéo thêm xiết bụng thở, xiết bụng thở giữ cổ lên, giữ lưng lên thêm. 5, 4, 3, 2, 1 hít sâu vào, vươn tay từ từ hạ chân, hạ tay xuống thở sầm. Hít sâu vào, duỗi chân đổi lên thở sầm, vươn căng lên xiết bụng thở. 5, 4, 3 đạp chân ra. 2, 1 hít sâu, trương người tới trong tay qua bàn chân, duỗi chân thẳng gối xiết bụng thở ra, kéo lên xiết sâu thở, kéo lên xiết bụng thở ra, lên duỗi cổ duỗi lưng, xiết bụng thêm, duỗi cổ duỗi lưng thở. 5, 4, 3, 2, 1 hít sâu vào, hạ tay chân xuống thở sầm, mở ngang chân phải sầm, giữ đầu gối trái góc vuông, giữ người trên trục thẳng, vươn hai tay lên, hít sâu vào, nghiêng người qua phải thở sầm, nghiêng hông, kéo căng tay qua đầu xiết bụng thở sầm. Lên hít sâu vào, nghiêng người qua trái thở ra, chống tay xuống, rồi kéo căng tay phải qua đầu, kéo căng và duỗi căng người thở ra, đường tròn về phía trước, cảm nhận căng giãn hông. Lên hít sâu vào, nghiêng trái thở, nghiêng phải thở sầm, nhích cái vai phải tới, mở vai trái, kéo căng tay trái, xiết
buồn thở ra. Lên hít sâu vào, nhún qua thở sầm, kéo căng tay xích bụng thở sầm. Lên hít sâu vào, nghiêng phải thở sầm, xích bụng nghiêng hông thở sầm. 5 4 3 2 1 chống bàn tay phải xuống ở trước đầu gối, rồi tay trái nắm ngón cái chân, hít sâu vào, xích bụng nhấn chân, nhấn tay xuống, nâng chân lên, thở sầm, nâng lên, vòng tay qua đầu thở ra. 5 4 3 2 1 đặt chân xuống, hít sâu vào, nâng người lên, nghiêng người qua trái, thở ra, chống tay xuống, kéo căng tay qua đầu, xích bụng thở ra, kéo căng thêm. Hít sâu vào, nâng chân phải lên, nâng đầu gối căng lên, căng lên, tay nắm ngón cái chân, duỗi lên thở sầm, duỗi căng lên rút rốn, xiết bụng thở sầm. 5 4 3 2 1 hít sâu vào, duỗi tay chân ra, hạ xuống, nâng người lên, hạ tay xuống, thu chân về, thở sầm, đỡ chân, mở ngang chân qua, vươn tay lên, hít sâu vào, nghiêng người qua trái, thở sầm, nhấc vai trái, lật vai phải, xoay lên, xích bụng thở sầm. Lên hít sâu vào, nghiêng qua phải, thở ra, chống tay xuống, kéo căng tay qua đầu, xích sau thở rầm. Lên hít sâu vào, nghiêng thở rầm, nhấn hông này căng hông kia, thả lỏng cổ. Lên hít sâu vào, thở sầm, kéo căng, xích bụng thở sầm, kéo căng hông. Lên hít sâu vào, thở sầm. 5 4 3 2 1 chống bàn tay xuống, hít sâu, tay phải nắm ngón cái chân, xích bụng nâng chân lên, vòng tay qua đầu thở ra, nâng lên. 5 4 3 2 1 hít sâu, hạ chân xuống, nâng người lên, nghiêng người qua bên phải, thở ra, chống tay xuống, kéo căng tay trái qua đầu, xích bụng thở ra, rút rốn chắc cơ bụng lại. Hít sâu vào, nâng chân trái lên, cao đầu gối lên, xích bụng thở ra. Hít sâu vào, tay nắm ngón cái chân, duỗi lên, thở ra, căng người lên, xích bụng lại, thở ra. 5, 4, 3, 2, 1, hít sâu vào, nâng người lên, hạ tay xuống, thu chân về, thở sầm, vươn hai tay lên, hít sâu vào, mở tay vai, ưỡn ngực, vươn cầm, hai tay là hai góc vuông, hai tay là hai góc vuông, ưỡn ngực vươn cầm lên, hai tay đang sau lưng, nâng người lên, trường tới cúi xuống, bật tay cao lên, thở ra, thúc đầu xuống, bật tay căng lên, thả lỏng cổ, thẳng, bật tay cao lên, rồi thả lỏng cổ, thúc đầu xuống mà
xoay chậm chậm qua phải qua trái, xoay cái cổ nè, xoay cổ qua phải qua trái, cảm nhận sâu đi nè, hít thở sâu. 5, cứ xoay chậm chậm cổ qua phải qua trái, thở ra. 4, 3, 2, 1, nâng lên, hít sâu vào, thả lỏng tay, thở sầm. Mời đứng lên, xoay người lại, hai tay chống lên vòng, tay chân là 4 gốc vuông. Cong lưng lên, rút rốn, xiết bụng, thở sầm. Hít sâu vào, chung lưng, ưỡn ngực, vươn cằm lên. Duỗi dài cột sống. Thở ra, cong lưng lên, rút rốn, xiết bụng lại, thở sầm. Bụng sâu, cổ vào, thở sầm. Hít sâu vào, chung lưng, ưỡn ngực, vươn cằm. Thở ra, cong lưng lên, rút rốn, xiết bụng, thở sập. Hít sâu vào, thở sầm, cong lưng, xiết bụng, thở sầm. Hít sâu vào, chung lưng, ưỡn ngực, vươn cằm lên, giữ. 5, 4, 3, 2, 1, cong lưng lên, bụng sau cổ rút rốn lên, thở ra cột xương, cột sống, thở ra. 5, 4, 3, 2, 1, hít sâu vào, nâng chân phải, duỗi dài chân ra sập. Chống bàn tay phải vào giữa vòng, nâng tay trái lên, duỗi căng tay về trước. Co gối co tay, thở ra tay ôm gối, chạm mũi xiết bụng thở ra. Hít sâu vào, duỗi căng tay chân ra, rút rốn lên chắc cơ bụng. Thở sầm, tay ôm gối, cuộn sau cổ vào, thở sầm. Hít sâu vào, duỗi căng tay chân ra, gấp chân phải, tay trái nắm cổ chân, kéo căng lên, buông cao gối, ưỡn ngực, vươn cằm, xiết bụng lại nào, buông cao lên. 5, chắc cơ bụng, hít thở đều. 4, ưỡn ngực, vươn cằm tới. 3, 2, 1, duỗi tay chân ra, hít sâu vào, co gối, tay ôm gối, chạm mũi, xiết bụng, thở sạch, rút rốn, xiết sâu, thở sạch. 5, 4, 3, 2, 1, hít sâu vào, duỗi thẳng tay chân ra, hạ tay chân xuống, thở sầm. Đặt chân phải lên trên vòng, đặt lên trên vòng, đứng lên. Thẳng chân về trước, lăn vòng cho thẳng chân. Vươn hai tay lên, hít sâu vào. Trường người tới, duỗi dài lưng, xiết bụng, thở sầm. Chân trụ thẳng gốc vuông. Trường tới, gập lên chân, thở sầm. Xiết bụng lại, thở sầm. Lên, hít sâu vào.
Để hai tay là hai gốc vuông, ưỡn ngực vuông trầm lên, thở sầm. Ưỡn ngực vuông trầm, hai tay là hai gốc vuông. Lên, hít sâu vào. Trường dài người tới gập xuống, thở sầm. Đưa hai tay ra sau, ôm chân trái, thở ra. Ôm ngay, gân kheo chân trái, xích bụng lại, thở ra. Hít sâu, thở ra. Lên, hít sâu vào, vuông tay lên. Có hai tay, hai gốc vuông hai bên, ưỡn ngực vuông cầm, xích mông đùi bụng, thở ra. Mở lồng ngực căng ra. Lên, hít sâu vào. Trường người tới duỗi dài lưng, gập xuống thở ra, hai tay ôm chân trái thở ra. Duỗi dài lưng tới, xích bụng căng gân kheo thở ra. Lên, hít sâu vào. Duỗi dài cột sống lên rồi kéo tay là gốc vuông, ưỡn ngực vuông cầm thở ra giữ. 5, 4, 3, 2, 1 lên hít sâu vào, trương lưng tới, xích cơ bụng thở ra, trương dài xích sâu thở ra, ôm chân trái xích cơ bụng thở, bụng ngực tráng mũi chạm chân phải. 5, 4, 3, 2, 1 lên hít sâu vào. Hạ tay chân xuống thở sầm, thả lỏng hít thở sầm. Chống hai tay lên vòng, cong lưng lên rút rốn, xích cơ bụng thở ra, cuộn sau cổ vào. Hít sâu vào, nâng chân trái lên duỗi thẳng ra sau, rút rốn chắc cơ bụng. Chống tay trái vào giữa vòng, duỗi thẳng tay phải ra, duỗi căng căng căng, co gối tay ôm gối chạm mũi thở sầm. Hít sâu vào, duỗi căng ra, thở ra rút rốn, co gối chạm mũi xích bụng thở sầm. Hít sâu vào, duỗi căng ra, lướt chân trái tay nắm chân, nâng cao chân lên thở ra, ưỡn ngực vuông cầm lên, vuông cầm đừng nhún ngài không nhân trạng, thở căng lên thềm thở ra, căng cao đầu gối và bật cẳng chân ra. 5, 4, 3, 2, 1 hít sâu vào, duỗi thẳng ra, co gối tay ôm gối thở ra, gối chạm mũi xích bụng lại thở ra, hít sâu thở. 5, 4 gối chạm mũi, cong lưng cao lên thở. 3, 2, 1 hít sâu vào, duỗi thẳng ra. Hạ tay chân xuống thở sầm. Đặt chân trái lên trên vòng, đứng lên vươn hai tay lên, hít sâu vào, duỗi thẳng chân trái, trương người tới thở sầm, duỗi thẳng lưng, xích bụng thở sầm. Lên, hít sâu vào, duỗi dài người lên, co hai tay là hai gốc vuông, ưỡn ngực vuông cầm lên, thở sầm. Lên, hít sâu vào, trương người tới thở sầm, gập bụng sát lên đùi, đưa hai tay ra sau, ôm chân phải thở sầm, gập sát lên thở sầm. Lên, hít sâu vào, tay theo đầu đi lên. Để hai tay là hai gốc vuông, ưỡn ngực vuông cầm thở sầm, xích bụng lại thở sầm.
lên hít sâu vào, trương tới thở sầm, giữ dài lưng xếp bụng thở sầm, đưa hai tay ôm chân, căng lưng theo thêm, thở bụng ngực tráng mũi chậm chậm. Lên hít sâu vào, giữ căng người nâng lên, thở sầm, kéo hai tay là hai gót vuông, ưỡn ngực vuông cầm thở năm, bốn, ba, hai, một. Lên hít sâu vào, trương người tới xiết bụng thở sầm, giữ dài lên thêm, xiết sâu thở, đưa tay ra sau ôm chân thở sầm, năm, duỗi cổ tới, bốn, ba, hai, một. Lên hít sâu vào, hạ tay chân xuống thở sầm, thả lỏng chân ra hít thở sầm. Chống hai tay lên trên vòng, hít sâu vào, lăn vòng ra xa, lăn vòng tới, rồi ép căng căng căng, giữ dài cột sống, buông đầu xuống xích bụng thở ra, ép xuống thở ra, lên hít sâu vào, thu vòng về, đẩy mông ra xa, tấn lối xuống xích bụng thở ra, tấn tới xích bụng thở, tấn gói lực xuống gót chân thở ra. Lên hít sâu vào, thẳng gói, từ từ lăn vòng ra, ép xuống thở ra, để ca lĩnh mông và ép giữ dài tay, giữ dài cột sống, xiết cơ bụng lại thở ra. Hít sâu vào, từ từ thu vòng và tấm gói, đẩy mông ra xa, xiết bụng thở ra, toàn thân song song với sàn thở ra, ép mông xuống tiền, ép xuống, thở ra, xiết cơ bụng, cơ mông, cơ đùi. Lên hít sâu vào, thẳng gối để căng mông lên, đầu lọt giữa hai tay, ép xuống thở ra, duỗi dài cánh tay thêm nữa nào, duỗi dài lưng thêm nữa, xiết cơ bụng lại thở ra. Hít sâu vào, từ từ đẩy mông ra phía sau, xiết bụng thở ra, tấm gối xuống, duỗi căng lưng thêm, thân song song với sàn thở ra. Thành ơi, duỗi căng ra, chị Hồng rất tốt ạ. Thở, ép mông xuống, Thành ép mông, ép thân xuống, thở. Lên hít sâu vào, ép xuống thở ra, ép căng vai, căng lưng, rút rốn xiết bụng thở năm, bốn, ba, hai, một. Hít sâu vào, từ từ tấm gói chắc mông, đùi bụng duỗi căng tay, thở ra, duỗi căng ra, ép mông xiết lại thở ra năm, bốn, ba, hai, một. Lên hít sâu vào, cuộn lưng lên, thu vòng cuộn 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 lại, cuộn từng rốt sống lên, thở ra đứng lên luôn, hít thở sâu. Lên trên đầu thảm, ngồi xuống, thở hết hơi ra, hít sâu vào, ngồi nè, đứng rồi, co gối lại, rồi lăn, lăn lưng, thở sầm, vươn tay qua khỏi đầu,
thở ra giữ căng người ra. Lên, hít sâu vào, lăn vòng, vẫn ngã lưng đi nào. Vẫn ngã lưng, co gối lại, rồi thở ra, lăn ra, massage cột sống bề dưới chân ra, thở ra. Thu về, hít sâu vào, thở ra, chất cơ bụng xiết lại, cảm nhận sâu cột sống lưng, vòng lăn theo từng nốt sống được massage. Hít sâu vào, thở ra. Hít sâu vào, thở ra. Duỗi dài tay chân ra. Hít sâu vào, thở ra. Thở ra giữ lại. Chút đỉnh đầu xuống, duỗi căng tay chân ra, siết cái bụng thở ra. 5 4 3 2 1. Rồi lấy tay phải nâng đầu lên, đỡ đầu, đỡ đầu đi nào. Từ từ duỗi cổ ra, đặt đầu, đặt đầu, đặt cổ xuống sàn, duỗi cổ ra đi. Lăn cho đầu, cổ, vai chạm dưới sàn luôn nào. Thở ra, chạm dưới sàn, siết cái bụng thở. Đưa hai tay xuôi xuống, nắm vòng. Đưa hai tay xuôi xuống, nắm vòng. Lúc này co gối vào cây cầu với vòng đi nào. Chất cơ bụng hít thở đều, hít thở đều. Co gối lại, hai đầu gối song song với hai hông. Siết cơ bụng hít thở đều. Cầm thu về ngực, cổ vai gái chặn với sàn, không gần vai, không gần cổ. Hít sâu vào, siết cơ bụng, nâng đầu gối chân phải cao lên, nâng đầu gối chân phải cao lên, rồi duỗi chân lên trần nhà, siết chắc cơ bụng thở sàn, duỗi căng lên, hít thở. Năm, bốn, chắc cơ bụng lại. 3 2 1. Hít sâu và co chân phải, từ từ đặt xuống, thở ra. Hít vào, nâng cao đầu gối chân trái lên, chắc cơ bụng dưới, chắc lại cảm nhận. Duỗi chân lên, thở ra. Vuốt căng mũi bàn chân, duỗi lên, chắc cơ bụng, thở ra. Thả lỏng vai cổ ra. Thả mềm vai cổ ra thêm. Hít vào, co gối lại. Từ từ hạ xuống, thở ra. Hít sâu vào, rong hai gối lên, muốn căng một chân ra, chắc cơ bụng lại nào. Cuộn từng đốt sống lên, chắc cơ bụng, duỗi chân lên, thở sầm. Duỗi hai mũi chân lên, xích cơ bụng thở sầm. Xích sau bụng nữa. Rồi lắng nghe cảm nhận sau cổ vai gắn, thả lỏng ra đi nào. Coi chừng bị gồng vai, coi chừng bị rụt cổ lại, dài cổ ra. Hít sâu vào, chân qua đầu, thở ra, cuộn từng đốt sống. Chân qua đầu, cái cài, thở ra.
chân qua đầu rồi ôm vòng kéo sát vào lưng, xích cái bụng, thở ra. Kéo sát vào nữa, thở ra. Lần mũi chân hướng về phía đầu, đẩy gót ra xa. Căng từ gân khe, gót chân chạy dọc lên gân khe. Chạy dọc lên từng đốt sống lưng, thở ra. Lúc này xương cầm chạm vào xương ức, thở ra. Ôm vòng kế sát vào, giữ hít thở đẹp. Hít sâu vào, siết chặt cơ bụng lại. Duỗi chân lên chân đạp, thở ra, duỗi lên. Chặt cơ bụng, duỗi lên, thở ra. Duỗi thẳng đứng lên, thêm. Thở ra, 5, 4, 3, 2, 1. Hít sâu vào, từ từ co gối lại. Rồi từng đốt sóng hạ lên trên phần, thở. Từng đốt sóng, thở chắc từ bụng, xiết từ bụng lại. Và hạ chân xuống, thở sạch. Chống chân nhón gót cao lên. Hít sâu vào nhón gót lên. Hai tay nắm cạnh vòng, lăn ra khỏi mông. Từ từ hạ mông xuống sàn, thở sạch. Xích bụng lại, hạ từng đốt sống xuống sàn, thở sạch. Gác hai chân lên trên vòng. Tay xuôi theo thân. Úp bàn tay xuống, thở hết hơi sạch. Hít sâu vào tập con cá. Chống hai chỏ tay xuống, đẩy căng lồng ngực lên. Ngửa cổ đặt đỉnh đầu xuống. Xiết cơ bụng lại nào, thở ra. Đặt đỉnh đầu xuống sàn xong rồi, không gồng vai nữa. Không gồng cổ vai gáy nữa nào, thở ra, đặt đỉnh đầu xuống. Vai mở ra, căng lồng ngực. Nâng hai tay lên, chắp tay. Duỗi qua khỏi đầu, thở ra. Rồi thả mềm tay vai ra. Chắc cơ bụng, hít thở sâu vào. Siết chắc cơ bụng dưới lại nào. Thả lỏng cơ mặt ra. Căng cuốn họng, mở căng lồng ngực. Chắc cơ bụng dưới thêm. Hít thở đều. Thu tay trở về, hít sâu vào, ấn hai khuỷu tay, nâng đầu lên, duỗi cổ ra, hạ xuống, thở ra. Nâng tay chân lên, vỗ vào nhau. Rồi lên. Co tay co chân vỗ vào nhau. Co gối hai tay nắm hai cạnh chân. Kéo gối lọt xuống hai bên hông. Cầm thu về ngực. Hớp bụng thở sành. Nghiêng phải trái em bé vui vẻ. Nâng tay chân lên, rung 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 rung. Và gác chân lên trên vòng, tay xuôi theo thân 45 độ. Thả lỏng ra. Thư giãn thả lỏng xong. Thank you.
trong tư thế thật là thoải mái và từ từ khép mắt lại. Bắt đầu để cho toàn bộ cơ thể được thả lỏng. Quay lại với hơi thở và cảm nhận hơi thở đang đi vào và đi ra. Hãy cảm nhận sự mát mẻ ở sống mũi. Khi hơi thở vào, ra, bắt đầu thả lỏng toàn bộ đỉnh đầu để cho sự thư giãn massage toàn bộ vùng đỉnh đầu. Thả lỏng lông mày, thả lỏng vùng trán, thả lỏng toàn bộ vùng mũi, hai má, vùng miệng và toàn bộ khuôn mặt. Hãy để cho sự thư giãn lan xuống vùng gáy và sự thư giãn lan tỏa ra vùng vai, vùng bắp tay, cánh tay, bàn tay và các ngón tay. Tiếp tục thả lỏng toàn bộ vùng ngực, cột sống lưng, thư giãn vùng bụng. Hãy cảm nhận khi bụng phồng lên và xẹp xuống. Thả lỏng vùng eo, vùng hông và lan dần sự thư giãn xuống hai đùi, vùng gối. Thả lỏng cẳng chân để cho bàn chân thư giãn. Và thả lỏng từng ngón chân. Toàn bộ cơ thể lúc này hoàn toàn được thư giãn và thả lỏng. Thần kinh cũng đang được thư giãn, từ từ chìm sâu vào giấc ngủ, bình yên và thư thái. Nhúc nhích các ngón tay, ngón chân, bàn tay, bàn chân, đánh thức cơ thể. Hai tay đan lại, vươn qua khỏi đầu, duỗi căng từ ngón tay cho đến ngón chân. Từ từ co chân trái chống xuống sàn,
Co tay phải đỡ đầu, nằm nghiêng người qua phải. Từ từ co hai gối, hai tay chống xuống, đỡ người ngồi lên. Đưa hai tay lên, massage cổ, vai, tay, vỗ nhẹ vào hai tay. Đưa hai tay massage hai chân, vỗ nhẹ vào hai chân. Tiếp tục đưa hai tay nắm hai bàn tay lại, đưa lưng bàn tay áp vào hai quả thận, massage hai quả thận. Mời cả lớp nghỉ tại đây. Cảm ơn cả lớp đã tập cùng cô Dung. Chúc cả lớp của chúng ta luôn luôn khỏe, trẻ đẹp, tích cực. Hẹn gặp cả lớp vào buổi tập tiếp theo. Bây giờ cô Dung xin chào và hẹn gặp lại.